Người xưa từng dạy thiên kinh vạn quyển, hiếu hạnh vi tiên. Nghĩa là giữa muôn ngàn kinh sách, chữ hiếu luôn được đặt lên hàng đầu. Một người con biết hiếu thuận với cha mẹ, ắt mọi việc trên đời đều thuận buồm xuôi gió. Ngược lại, bất hiếu với đấng sinh thành, thì dù có thành công đến đâu, rốt cuộc cũng chỉ là hư ảo, trống rỗng. Đức Phật từng giảng rằng, tội ác lớn nhất là bất hiếu, điều thiện lớn nhất là có hiếu. Vậy nên, bổn phận làm con không gì hơn là phải tận lòng phụng dưỡng song thân, chăm sóc cha mẹ từ những điều nhỏ nhặt nhất, quạt nồng ấp lạnh, sớm thăm tối viếng. Đừng để cha mẹ phải chịu cảnh thiếu thốn cô đơn, nhất là khi tuổi già bóng xế, sức khỏe đã hao mòn. Một đời cha mẹ nuôi con như biển cả bao la, tình yêu ấy không có bến bờ. Bởi vậy, khi cha mẹ tuổi già, chúng ta càng phải tận tụy hơn. Một bát cơm nóng, một chén nước ấm, một nụ cười an ủi, một cái nắm tay sẻ chia. Những điều tưởng chừng giản đơn ấy với cha mẹ lại là niềm hạnh phúc vô bờ. Đừng vì sợ vợ, nể chồng mà để cha mẹ rơi vào cảnh con nuôi cha mẹ tính tháng tính ngày, khiến lòng đau như cắt. Nhưng dẫu cho chúng ta có chăm sóc cha mẹ trọn vẹn, tỉ mỉ từng ly từng tí, cũng vẫn không thể nào đáp đền trọn vẹn công ơn sinh thành dưỡng dục như trời cao biển rộng. Như lời kinh thi từng nhắc, cha sinh ta, mẹ nuôi ta. Nhớ thương cha mẹ, xót xa tấm lòng. Nuôi con cực khổ ẵm bồng, trời cao dò dội khó mong đáp đền. Cha mẹ là bầu trời yêu thương mà suốt cả đời ta bơi lội thỏa thuê trong đó mà chưa từng hay biết. Mẹ là dòng suối ngọt ngào, là kho tàng vô tận. Cha là kỳ quan vĩ đại, là ngọn núi trầm mặc, âm thầm chống đỡ cho cả gia đình. Tình cha nghĩa mẹ đã từ bao đời nay được lưu truyền qua những câu hát ru dịu dàng, những vần thơ ngọt ngào. Từ miền thôn quê nghèo khó đến thành thị phồn hoa, từ mái tranh vách đất đến cung vàng điện ngọc, đâu đâu cũng vang lên lời ca. Công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Một lòng thờ mẹ kính cha, cho tròn chữ hiếu mới là đạo con. Ôi, công ơn cha mẹ cao như núi, sâu như biển, là đạo lý vĩnh hằng, là chân lý không thể phủ nhận. Này anh ơi, chị ơi, em ơi, xin hãy dành ít phút trong cuộc đời vội vã này để lắng lòng tưởng niệm đến công đức sinh thành của mẹ cha, dù chỉ một lần. Dù muộn màng nhưng còn nhớ, còn thương thì vẫn còn kịp. Cha là cột trụ vững chắc của gia đình. Ngoài việc giáo dưỡng đạo lý, cha còn phải xông pha ngoài đời, lăn lộn với bao nhọc nhằn, chỉ để đổi lấy từng bữa cơm, manh áo cho con. Nếu số phận nghèo khó, cha không quản đổ mồ hôi sôi nước mắt, bán sức lao động từng ngày để nuôi con khôn lớn. Cuộc sống buộc cha phải hướng mắt ra đời, gồng mình giữa gió sương, bon chen mưu sinh. Mẹ lại hướng mắt vào trong, nhìn từng gốc cây, bậc cửa, nhìn bầy con thơ dại mà ủ ấm yêu thương. Có lẽ vì thế mà ta thường gần mẹ hơn cha. Cha lặng lẽ ra đi kiếm tiền, còn ta vô tư lớn lên. Đâu biết ngoài kia cha đã đối diện với bao sóng gió cuộc đời. Mỗi đồng tiền cha mang về thấm đẫm bao giọt mồ hôi, bao giọt nước mắt không lời. Khi trở về nhà, điều cha mong mỏi nhất không phải là lời khen, mà chỉ là một góc nhỏ bình yên, một tiếng cười đón chào, một ánh mắt cảm thông. Nhiều khi cha mang cả những bực bội, những cáu gắt từ ngoài xã hội trở về nhà. Những lúc ấy, con chỉ biết lặng lẽ trốn ra phía sau nhà, tìm một góc khuất, lặng y am,
như muốn xóa nhòa sự hiện diện của chính mình. Sự cách xa với cha thường bắt đầu rất nhẹ nhàng như thế, rồi dần dần cứ xa thêm lúc nào chẳng hay. Bởi vì bên mẹ, con luôn cảm thấy dịu dàng, êm đềm, quá đổi. Ai làm ra tiền, con không cần biết. Con chỉ biết rằng khi thèm một viên kẹo, muốn cắn một trái ổi, hay cần một cây bút, đôi dép mới, chỉ cần thỏ thẻ với mẹ, thế nào cũng được mẹ chiều lòng, dễ dàng như một bà tiên trong chuyện cổ tích. Mẹ càng dịu dàng bao nhiêu, cha lại càng trở nên nghiêm khắc bấy nhiêu. Cạnh bà tiên hiền hậu ấy, cha vô tình hóa thành một ông tiên lôi, thành la sát trong mắt thơ ngây của con. Nhưng chúng ta nào hay, bát cơm đầy ắp trong tay ta hôm nay là bao giọt mồ hôi cha đổ ngoài đồng ngoài phố mà thành. Anh chị có biết không, cha thương con vô cùng. Chỉ là cuộc sống đã phân công mỗi người mỗi vai. Mẹ như cành nhánh mềm mại, tầm thấp để đàn con bám víu nương tựa. Cha như thân cây vững chãi, cắm sâu rễ vào lòng đất, hút nhựa nuôi lá, nuôi hoa, nuôi quả. Thân cha chìa, những nhánh lớn dang ngang, dương cao, âm thầm che chắn mưa nắng cho cả mái nhà. Cha luôn cân nhắc từng lời nói, chỉ cất tiếng khi thật cần thiết. Con nghịch phá, mẹ nhẹ nhàng khuyên nhủ, nhưng nếu vượt quá giới hạn, cha buộc phải nghiêm khắc. Mẹ là tình cảm, cha là lý trí. Mẹ có thể dễ dãi buông lòng, nhưng cha là người giữ kỷ cương. Mẹ bỏ một thì cha phải giữ 10. Đến tuổi 13, 14, khi con bắt đầu biết e ngại, biết giấu suy nghĩ riêng, sự ngại ngần với cha lớn dần thành khoảng cách. Con né tránh cha, rồi xa cha lúc nào không hay. Nhưng anh chị ơi, xin đừng quên cái thời con mới lên năm lên 7. Con quấn quýt cha từng bước chân, bắt cha cổng chạy vòng vòng ngoài sân, ngoài ngõ. Con bám lấy cha, nằng nặc đòi cha dắt ra cổng đứng, nhìn xe cộ qua lại. Con không chịu ngủ nếu thiếu vòng tay ấm của cha bên cạnh. Hãy nhìn lại đi sẽ thấy tình cha vẫn luôn sâu thẳm như vậy. Cha đã chăm sóc mẹ suốt những tháng ngày mẹ cưu mang con trong bụng. Cha đỡ đần mẹ trong những ngày bầu bí khó nhọc, pha từng bình sữa, giặt từng miếng tả lót, cùng mẹ thức trắng những đêm dài, dỗ về con mỗi tiếng khóc nấc. Đến ngày đầy tháng con, chính tay cha thành kính dâng hương, đốt đèn cầu khấn khắp trời đất thần linh, xin cho con mau ăn chóng lớn. Chính cha, lần đầu tiên trong đời, đã gạt bỏ sự nghiêm nghị để thành tâm tin vào những điều linh thiêng chỉ vì yêu thương con. Từ ngày có con, cha trở nên nhảm nhí, đáng thương hơn bao giờ hết. Chỉ cần nghe tiếng con ngáp, chỉ cần thấy mắt con khép hờ, cha đã lập tức ru con bằng tiếng hát ngây ngô, nửa ngâm nửa đọc, vụng về mà tràn đầy hạnh phúc. Ngày xưa, dưới thời Nho giáo, cha được gọi là Nghiêm Đường, phải giữ gương mặt lạnh lùng, uy nghiêm như một bậc sĩ tử, một vị quan. Thế nhưng một người cha quê mùa, dân dã lại có thể quên hết phép tắc, vui vẻ cõng đứa con nhỏ 5 tuổi đi nghêu ngao khắp xóm để bứt lá chuối làm kèn. Ngày ấy, cha con cùng làm lụng cạnh nhau, từ sân lúa, rẫy khoai, nương sắn. Còn xã hội hôm nay trí thức hơn, văn minh hơn, cha một nghề, con một nghề, ai lo phận nấy, đời sống cuốn đi. Tình cha con vì thế cũng trở nên nhạt dần, xa dần. Từ lúc con vào cấp 2, cấp 3, con bắt đầu chọn bạn, bắt đầu giấu tâm tư và bắt đầu xa cha. Từ đó, trong đời con, cha dần chỉ còn là người chu cấp tiền bạc cho việc ăn học. Những lời khuyên răn của cha
dẫu chứa đầy kinh nghiệm, cũng chỉ còn vang lên như những âm thanh lý trí lạnh lùng. Trong khi đó, mẹ vẫn luôn là vòng tay dịu ngọt, vẫn là bến đậu an lành. Nghĩ đến mẹ, một chuỗi hình ảnh êm dịu lại hiện ra trong tâm trí. Không cần phải lý luận hay tìm kiếm đâu xa, chỉ cần nhớ đến mẹ, lòng ta như được ôm trọn trong vòng tay ấm áp thuở nào. Còn cha, để cảm nhận được tấm lòng, ta phải lắng lòng suy ngẫm. Bởi lẽ tình yêu thương của cha thường ẩn sâu, chỉ hiện rõ khi ta còn thơ bé. Giờ đây, nếu may mắn, ta mới vô tình bắt gặp hình ảnh một người cha săn sóc đứa con nhỏ, để rồi chạnh lòng nhớ về bóng dáng người cha năm xưa của chính mình. Hãy tĩnh tâm suy nghĩ, bạn sẽ thấy công cha bao la, thâm tình lai láng, cao trọng như đỉnh núi sừng sững. Ngọn núi uy nghi ấy vừa gợi cảm giác tôn kính, vừa mang một khoảng cách thầm lặng. Bởi vậy, người xưa mới dạy, đạo làm con, chớ chỉ biết thờ ơ, mà phải mang lòng hiếu kính phụng thờ song thân. Ai trong chúng ta cũng thuộc lầu câu ca dao: công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Nhưng mấy ai đã thực sự thấm thía cái tình thâm ấy trong từng câu chữ? Thưa các anh chị, khi mẹ già bóng xế, mẹ thường dễ mềm lòng sống theo con, theo dâu, theo rể. Nhưng cha thì khác. Cha ít khi chịu khuất phục, cũng không muốn làm gánh nặng cho con cháu. Cha âm thầm tránh sự giả bộ nặng tai của dâu, sự y am lặng cố ý của rể, những ánh mắt thờ ơ của người thân. Tuổi cao, sức yếu, cha ngày càng chịu nhiều đớn đau. Không chỉ những đứa con bất hiếu, mà ngay cả côn trùng nhỏ bé cũng khiến cha phải đập chỗ này, xoa chỗ kia. Mắt cha đã mờ, đâu còn thấy rõ mọi thứ như xưa. Ngày xưa, cha còn thông dong dắt ta đi dưới trời sao, chỉ cho ta từng chòm sao bắt đầu sáng ngời. Nay tuổi xế chiều, cha chỉ còn lại nỗi cô đơn lặng lẽ. Còn ta, ở tuổi trung niên, bận rộn với quyền lực, với vợ con, với bạn bè, mà thường lơ là bổn phận báo hiếu. Chỉ khi ai đó nhắc nhở, ta mới gượng gạo lý giải. Thì giờ đâu mà lo báo hiếu. Người xưa dạy, phận làm con, kiếp này lo báo hiếu. Kẻo đến khi muốn nuôi cha mẹ, thì than ôi, cha mẹ đã chẳng còn bên đời. Khi cha già, bề ngoài có vẻ vẫn khỏe mạnh, nhưng bên trong từng cơ quan đã rệu rã. Một món đồ đã dùng hơn 60 năm, dù còn sáng bóng, bên trong cũng đã rạn nứt, yếu mềm. Cha có lúc cảm thấy đau nhói nơi này, tê buốt nơi kia, mệt mỏi không rõ nguyên nhân, nhưng cha y am lặng. Ngày xưa, những lời ru êm ái cha dành cho ta, nay cha giấu kín vì sợ làm phiền con cháu. Cha ngậm ngùi, chấp nhận lẽ vô thường, sống giữa gia đình mà như một gốc cây khô trơ trọi giữa cánh đồng gió cát. Đau lòng thay, nhiều người con chỉ khi cha khuất núi mới bàng hoàng ân hận, nước mắt muộn màng cũng không thể gọi cha trở về. Ôi, còn cha gót đỏ như son, một mai cha mất, gót con lấm bùn. Biết trước sự hối tiếc của con, nên trong mỗi lá thư gửi con, cha luôn kết thúc bằng những lời từ ái. Con thành đạt là cha mãn nguyện, cha vui rồi. Lòng vị tha, sự hy sinh của cha kéo dài cho đến tận giây phút nhắm mắt xuôi tay. Ơn cha như biển cả mênh mông, nghĩa mẹ như trời cao lồng lộng. Đúng vậy thưa quý anh chị, công ơn sinh thành và dưỡng dục ấy như núi cao biển rộng, là một sự thật hiển nhiên mà không ai trong chúng ta được phép lãng quên. Hãy nhớ, thuở còn là một bào thai bé nhỏ, 9 tháng 10 ngày nằm co ro trong lòng mẹ tối tăm, ta đã sống nhờ từng giọt máu tinh túy
rút ra từ ngũ tạng mẹ. Mỗi ngày, mẹ nặng nề hơn, cực nhọc hơn, oằn mình chịu đựng chỉ mong con mình được vuông tròn, khỏe mạnh. Ngay từ giây phút con vừa hình thành trong bụng, từng bước đi, từng cử động nhỏ bé của mẹ đều trĩu nặng những lo âu. Mẹ cẩn thận từng chút một, chỉ sợ một sơ sẩy nhỏ cũng ảnh hưởng đến đứa con yêu đang tượng hình. Nếu phước duyên đời trước sâu dày, mẹ có thể được an dưỡng trong cảnh sung túc, mỗi bữa ăn, mỗi giấc ngủ đều tròn đầy. Nhưng nếu kém phước, mẹ lại vất vả bội phần. Cơm chẳng đủ no, áo chẳng đủ ấm, thân thể yếu mòn mà vẫn phải nai lưng gánh vác từng đồng lẻ cho gia đình. Không những thế, nếu mẹ chẳng may gặp gia đình chồng lạnh nhạt, thiếu tình người, những tháng ngày làm dâu càng chất chồng khổ đau. Bữa cơm có thể mặn chát nước mắt, nhưng vì con, mẹ gạt nước mắt vào lòng, cắn răng chịu đựng, âm thầm nuôi dưỡng con bằng tất cả tình yêu không lời. Dù giàu hay nghèo, dù an nhàn hay cơ cực, mỗi bà mẹ khi mang thai đều nếm trải nỗi nhọc nhằn như nhau. Ăn uống thất thường, giấc ngủ chẳng trọn. Tâm can lúc nào cũng canh cánh lo cho hình hài nhỏ bé đang lớn lên từng ngày trong dạ. Mỗi đêm trầm, ngày mồng 1, mẹ lại lặng lẽ bước vào chùa, chắp tay khấn nguyện trước Đức Phật từ bi, cầu cho mẹ tròn con vuông, cầu cho đứa trẻ bình an vượt qua cõi đời đầy chông gai này. Rồi cái ngày định mệnh ấy cũng tới, ngày con giành giật sự sống từ trong lòng mẹ. Những cơn đau quặn thắt như từng nhát dao xé nát thân thể, nỗi sợ hãi đong đầy nước mắt. Nếu con thuận hòa ra đời, mẹ bớt đau phần nào. Còn nếu con ngỗ nghịch, trở mình chống chọi, mẹ càng thêm thống khổ. Trong khoảnh khắc ranh giới giữa sống và chết mong manh như sợi chỉ, mẹ chẳng màng đến bản thân, chỉ lo duy nhất một điều: con được bình yên chào đời. Bởi sinh con cũng là đối diện với tử thần, một lần sinh, một lần thập tử nhất sinh. Có những bà mẹ vì cạn kiệt sức lực, chỉ kịp nghe tiếng con oe oe khóc chào đời rồi lặng lẽ ra đi, vĩnh viễn nằm lại dưới lòng đất lạnh. Không kịp nhìn mặt con, không kịp thốt lên lời ru đầu tiên. Mẹ khuất núi, để lại đứa con thơ bơ vơ giữa cuộc đời, để lại người chồng lầm lũi giữa đêm khuya, tay ôm con nhỏ, lòng nát tan, nước mắt hòa cùng tiếng trống canh vọng buồn từ xa thẳm. Con ơi đừng khóc, mẹ con đã không còn. Những ngày sau, đứa trẻ mồ côi mẹ được cha cưu mang. Nhưng rồi, cha cũng phải lao ra ngoài kiếm sống, để mặc đứa con non nớt nương nhờ vào vòng tay vụng về của anh chị em. Đói sữa, khát cơm, đứa bé chỉ còn biết khóc nghẹn giữa những ánh mắt xót xa của xóm làng. Em tôi khát sữa bầu tay. Ai thương, xin ngụm, ngàn ngày mang ơn. Nếu mẹ còn sống, dù thân thể rã rời, mẹ vẫn gắng gượng đứng lên, bất kể ngày đêm, bất kể mưa nắng, để bế bồng, dỗ về con từng giấc ngủ. Con có làm ướt áo mẹ, mẹ cũng chỉ dịu dàng mỉm cười, không một lời oán trách. Chính đôi bàn tay gầy guộc ấy đã từng ngày giặt từng chiếc tả lấm lem, tắm rửa từng ngón tay bé xíu, nâng niu từng giấc ngủ con say. Những đêm mưa gió, mẹ cam chịu nằm nơi ướt át, nhường phần khô ráo cho con. Bữa cơm dù đói meo, mẹ cũng nhường con miếng ăn cuối cùng. Con chỉ cần ho một tiếng, lòng mẹ đã cuống cuồng. Con chỉ cần ấm trán một chút, lòng mẹ đã như ngồi trên đống lửa. Suốt 3 năm bú mớm, mẹ không tiếc bất kỳ điều gì cho con, gầy mòn thân xác, chỉ mong con khôn lớn nên người. Từng giọt mồ hôi, từng giọt nước mắt mẹ rơi, không lời nào đong đếm nổi. Lớn thêm chút nữa, mẹ lại càng vất vả, sáng bươn chải ngoài chợ,
tối mòn mỏi dưới ánh đèn leo lắt. Mẹ không có thời gian tô son điểm phấn như những bà mẹ thành thị, chỉ lặng lẽ vá từng chiếc áo rách, chát chiu từng đồng tiền cắt bạc để lo cho con từng bữa ăn, từng quyển sách đến trường. Dí vào cầu ván đóng đinh, cầu tre lắc lẻo gập ghềnh khó đi. Khó đi, mẹ dắt con đi. Chỉ cần còn sức, mẹ vẫn nắm chặt tay con, dắt qua những chiếc cầu lắc lẻo cuộc đời. Dù cả đời mẹ chỉ bước đi trên những nhịp cầu gập ghềnh, lấm lem đất bùn, mẹ vẫn chưa một lần buông tay con. Lời cảm ơn chân thành từ tâm an Phật ngôn. Chúng tôi xin gửi lời tri ân sâu sắc đến quý vị đã dành thời gian quý báu để theo dõi và ủng hộ kênh Tâm An Phật Ngôn. Sự quan tâm và đồng hành của quý vị chính là nguồn động viên to lớn giúp chúng tôi không ngừng nỗ lực mang đến những bài giảng Phật Pháp đầy ý nghĩa, góp phần nâng cao đời sống theo lời dạy của Phật. Để không bỏ lỡ những video mới nhất, xin quý vị vui lòng đăng ký kênh và nhấn chuông thông báo. Điều này sẽ giúp quý vị dễ dàng cập nhật những nội dung hữu ích về giáo lý nhà Phật, những bài học sâu sắc về cuộc sống, giúp tâm an, trí sáng và lòng từ bi ngày càng rộng mở. Chúng tôi rất mong tiếp tục nhận được sự yêu thương và đồng hành của quý vị trong những video tiếp theo. Một lần nữa, xin chân thành cảm ơn và kính chúc quý vị luôn an vui, bình an và vạn sự như ý.